Và thưa quý vị, vị trí tôi đang đứng là cách mặt đất khoảng hơn 2 mét quý vị, nằm trên hang cá sấu. Và theo các cái nhà khoa học nghiên cứu, từ ngày xưa đó là cả vùng này nó chìm trong nước biển, không giống như là ngày nay quý vị thấy đồng bằng ở bên ngoài, ngoài kia là đường xe chạy. Và ở đây là phát hiện ra những cái dấu tích mà có từ cái thời Hồng Quan. Ở đây thì tôi thấy giống như là những cái vỏ sò và những cái vỏ con hào nó đã bám vào đá. Mà vỏ sò, vỏ hào bám trên cái vách đá cao khoảng hơn 2 mét như thế này, chứng tỏ là cái mực nước biển ngày xưa nó đã ăn luồn vào trong cái hang cá sấu này. Và trải qua hàng ngàn năm thì ngày nay những cái vỏ sò, vỏ hào này nó đã bám chặt vào trong đá. Và tôi thấy rằng dường như nó đã trở thành một loại hóa thạch. Bởi vì nhìn nó khác so với các cái vỏ sò, vỏ hào mà thông thường chúng ta hay thấy. Ở bên trên quý vị thấy đây là cái luồng mà do nước nó ăn và nó mài nhẵn bóng trong thành hang động như thế này. Suốt mấy ngày hôm nay khi mà tôi ghé thăm khu vực Kiên Giang này thì tình hình thời tiết mưa rất là nhiều và biển động. Quý vị thấy biển ở đây là biển phù sa. Rời khỏi khu vực núi Mo So, bây giờ chúng ta sẽ đi về cái hướng Hòn Phụ Tử. Nhưng mà trước khi đến Hòn Phụ Tử chúng ta sẽ ghé ngay chỗ hang cá sấu nha quý vị. Và trước mắt quý vị, đây là một khối núi đá vôi khổng lồ và nhìn không khác gì một hòn non bộ tuyệt mỹ mà người mẹ thiên nhiên đã tạo tác cách đây hàng triệu năm. Khi mà tham quan hệ thống núi đá vôi ở Hà Tiên, Kiên Giang cũng như là ở Kiên Lương này, tôi mới thấy rằng một điều. Ngày xưa thì các ông già họ chơi cái hòn non bộ, tôi nghĩ họ cũng nhìn ngắm những cái thế núi như thế này để rồi họ cảm một cái cảnh đẹp của kỳ quan thiên nhiên và họ tạo ra những cái hòn non bộ và đặt trước cửa nhà. Cho nên là hòn non bộ kỳ vĩ ở Nam Bộ chỉ có ở khu vực Kiên Lương và Hà Tiên có thôi quý vị. Bởi vì đây là một trong những cái vùng mà có hệ thống núi đá vôi duy nhất ở đồng bằng sông Cửu Long. Và hệ thống núi đá vôi này cũng nằm trong cái khu dự trữ sinh quyển của thế giới đó quý vị. Hang cá sấu thì nằm ở kế bên tỉnh lộ 11 thuộc xã Bình An, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang. Nếu như mà quý vị đi tham quan ở khu vực Kiên Giang đó, đi cái hướng từ Ba Hòn về Hòn Phụ Tử, hang cá sấu sẽ nằm phía bên tay trái. Cái đặc điểm dễ nhận biết nhất ở đây có một tấm bảng ghi là hang cá sấu và có một con đường dẫn để đi vào. Đây là một cái khối núi đá vôi khổng lồ quý vị. Nhìn ở bên trên là cái đỉnh núi này thì nó không cao lắm, nó chỉ vài chục mét đổ lại thôi, nhưng mà nó tua tủa giống như là một cái rừng trong. Và ở bên trên có hệ thống cái cây nó bám vào vách đá, nó tạo cho cái hòn non bộ này có một cái vẻ đẹp riêng và hiếm có đó quý vị. Và tại sao lại gọi là hang cá sấu? Theo cái giai thoại của ông bà xưa kể lại thì cái vùng đất này ngày xưa là rừng hoang. Thì cái địa hình ở đây là nếu như mà sát biển là rừng ngập mặn, còn xung quanh các cái khối núi đá vôi là các cái đầm nước lợ. Và cái thỏi Hồng Quan chắc chắn ở đây là rừng hoang quý vị. Nơi đây là nơi cư ngụ của cái loài cá sấu biển khổng lồ. Và cá sấu biển nó sẽ tập trung ven những cái khối núi đá vôi này để làm cái nơi nó nghỉ ngơi và nó sinh sản. Và thời gian sau này khi mà con người khai phá đó, thì cá sấu không còn nữa. Và các cái giai thoại có liên quan đến cá sấu tại tỉnh Kiên Giang này nó có ở nhiều nơi chứ không riêng gì ở hang cá sấu này. Và quý vị thấy cái ngấn nước biển nó ăn cao lên cái thành của cái khối núi đá vôi này trung bình khoảng 2 mét, nhưng mà có điểm là nó ăn cao lên khoảng 4 mét. Tôi nghĩ đó chính là do các cái con sóng nó đập vào cách đây hàng ngàn năm đó quý vị. Chính nước biển nó đã tạo thành những cái dòng sông ngầm bên dưới khối đá vôi này, cũng như là vô số các cái hang động trong cái lòng núi. Lúc nãy tôi có hỏi thì bà con nói ở bên trong nó vẫn còn một cái dòng sông ngầm, và không biết rằng dòng sông ngầm nó kéo dài đến tận đâu thì chưa có ai khám phá được quý vị. Chút xíu nữa chúng ta sẽ tìm cái dòng sông ngầm ở bên trong hang cá sấu. Bây giờ chúng ta sẽ tiến vào bên trong hang cá sấu quý vị. Ngay chỗ cái lối vào chúng ta sẽ thấy được các cái khối đá vôi ở bên trên
tôi cảm giác những khối đá vôi này coi nó phiêu lưu quý vị, giống như là cái phần chân ở bên trên nó bị đứt rồi quý vị. Nhìn nó hơi phiêu lưu, hơi mạo hiểm một chút xíu. Ở đây thì phát hiện có một cái bệ thờ. Bởi vì đây là một cái vùng đất tâm linh thì chắc chắn là có nhiều cái bệ thờ trong các cái hang động như thế này. Nếu như mà quý vị có cái cặp mắt nhìn giống như tôi đó, sự tưởng tượng giống như tôi khi mà nhìn từ cái tỉnh lộ 11 nhìn vào, thì cái khối đá ngay chỗ có cái bát hương đó quý vị, giống như là cái phần lỗ mũi con cá sấu. Còn hai cái hốc hang động ở bên trong á, nó tạo thành hai cái hốc mắt của con cá sấu. Cho nên là theo cái trí tưởng tượng của tôi thì ban đầu nghĩ hang cá sấu là nhìn vào thấy một cái đầu con cá sấu khổng lồ nó đang trồi ra khỏi cái khối đá vôi này. Nhưng mà nhiều người á, thì họ nhìn tổng quan hơn cả khối núi này là hình của con cá sấu. Nhưng mà bước vào trong đây mới thấy rằng cái khối đá mà tôi cho là cái phần mũi á, nó đã tách rời ra chứ không phải nó liền lạc như là cái phần mỏ của con cá sấu quý vị. Điều này thì tùy thuộc vào cái trí tưởng tượng của mỗi người thôi. Đó, hai cái hốc đá màu trắng trắng ở bên trong á, nhìn giống như là hai cái hốc mắt của loài cá sấu nước mặn. Vô số hang động nằm ở trong đây quý vị. Bên trên những cái khối núi đá vôi này á, có nhiều cái loài cây, loài địa y nó đeo bám. Quý vị thấy á, đó là cái phần nước biển nó ăn bứt cái phần chân ở dưới ngay chỗ cái mỏm đá vôi nó da ra đó quý vị. Nhìn coi nó phiêu lưu ha, nhưng mà nó vẫn trụ vững hàng ngàn năm nay rồi. Có nhiều hang nhỏ quá thì con người ta không vào được, cho nên là không khám phá được. Bên dưới là một cái đầm nước, và bên dưới đầm nước này lại có những cái hang động ngầm nữa. Ngày nay ở đây thì có một cái đường dẫn để cho du khách vào tham quan, nhưng mà cũng rất ít du khách về cái hướng miền Tây này mà ghé hang cá sấu quý vị. Đây có lẽ là cái lối vào hang chính rồi quý vị. Có một điều như thế này nha, khi mà khám phá các cái hang động ở khu vực Kiên Giang này thì khi bước vào hang động thì khắp nơi thấy có quá nhiều bệ thờ. Điều này nó cũng ảnh hưởng đến cái du lịch rất là nhiều quý vị. Thờ phụng thì là một cái tín ngưỡng tâm linh thì ở đâu cũng có, nhưng mà chúng ta nên là gom lại một cái nơi duy nhất để thờ ở một cái vị trí, chứ mà khắp nơi chỗ nào cũng đặt bệ thờ thì nhìn coi nó hoang lạnh lắm. Như vậy là cái lòng hang này nó đã ăn xuyên qua cái khối núi đá vôi này. Lòng hang thì không cao lắm, phải mọp mới chui vào được quý vị. Đó, ở đây thì nó lại ăn sâu xuống bên dưới nữa, tạo thành những cái kẽ. Đi phải cẩn thận. May mắn là tôi có chuẩn bị đèn cho nên là có thể khám phá được các cái hang động. Các cái nước biển và các mạch nước ngầm ngày xưa đó, nó đã bào mòn cái lòng hang này, nó trơn láng, và cảm giác giống như là ngày xưa có một cái loài sinh vật nào đó nó cư ngụ trong hang này. Đó, ở đây quý vị thấy là tiếp tục phát hiện cái chỗ thờ tự nữa, có rất là nhiều bát hương ở đây. Và các cái ngóc ngách trong hang động này nó trơn láng, nó tạo cho ta có cảm giác giống như là từ cái thời tiền sử. Có nhiều loài sinh vật tiền sử nó sinh sống trong khu vực này. Ngày nay thì những cái loài sinh vật tiền sử nó đã bị tuyệt chủng rồi. Cho nên chắc chắn rằng trong những vùng núi đá vôi như thế này, đặc biệt là chìm sâu trong nước biển, cũng là nơi ẩn náu của nhiều loài sinh vật kỳ lạ đó quý vị. Cho nên là người ta mới đặt là hang cá sấu hoặc là hang thuồng luồng, cũng có ý nghĩa hết đó quý vị. Có quá nhiều người đem bát hương vào trong đây để thờ tự. Trong đây thì thấy có hình Phật và hình Bồ Tát. Quý vị thấy có rất là nhiều ngóc ngách, và cái trần hang thì không cao lắm, phải ngồi mọp mới di chuyển được trong hang cá sấu. Và cái mạch nước nó đã tạo ra nhiều cái hướng đi khác nhau. Hàng ngàn năm nay thì khối núi đá vôi này nó vẫn đứng vững. Bây giờ tiến sâu vào một chút nữa quý vị. Người ta nói là 100 năm bia đá cũng mọt, 1000 năm bia miệng vẫn còn trơ trơ, đúng quý vị. Nước chảy thì đá mọt. Cũng có nhiều người vào trong đây thì họ viết trên các cái thành hang động. Điều này thì tôi thấy là không nên lắm. Nó mất đi cái vẻ đẹp hoang sơ của một hang động.
Chắc chắn là bên trong hang động này á, nó còn nhiều cái dấu tích hóa thạch của các cái loài động vật cách đây hàng triệu năm, nhưng mà chưa có ai khám phá hoặc là nghiên cứu sâu về các cái hang động ở khu vực Kiên Lương, Kiên Giang này. Bên trên thì thạch nhũ nó vẫn còn hình thành, đúng quý vị. Ở đây thì nghe tiếng nước chảy. Vị trí này giống như là vị trí trung tâm của cái khối núi đá vôi này rồi. Tại đây quý vị thấy nè, nó có một cái giống như là một cái ngã ba giữa các cái tảng đá với nhau đó. Rồi tôi thấy ở bên dưới là có rất là nhiều cái thạch nhũ nó đang hình thành quý vị. Trần hang thấp quá cho nên là đi cũng rất là mỏi người quý vị. Các cái địa điểm này thì thích hợp cho các cái bạn nào thích khám phá. Đó, ở bên dưới có một cái dòng sông ngầm. Tôi vẫn thấy cá ở bên dưới quý vị, một loài cá suối, nhưng mà tôi nghĩ đây là cá nước lợ đúng quý vị. Tại vì từ đây cách biển thì nó chỉ có không xa lắm, theo đường chim bay thì khoảng 1 km đổ lại thôi. Ngày xưa chắc chắn thì ở đây là những hang động ngầm rồi, có nhiều cá và nhiều loài sinh vật khác nhau nó sinh sống trong đây. Đó, ở xa bên kia lại tiếp tục phát hiện một cái bệ thờ, một cái nơi mà để thờ tự nữa. Đó quý vị thấy ha, đây là các cái khối thạch nhũ. Nếu như mà cái hoạt động phong hóa nó vẫn còn, mưa nó vẫn còn, nước ở trên nó vẫn còn nhiễu xuống thì đá vôi nó vẫn tiếp tục lắng tụ và nó tạo thành các cái thạch nhũ. Đó, ở sâu bên dưới tôi đoán khoảng là 3 đến 4 mét quý vị. Đó chính là cái dòng sông ngầm ở bên dưới, mình không bước xuống đó được. Bước xuống thì không biết là lên bằng cách nào. Để tôi di chuyển một vài nơi nữa để cho quý vị thấy được cái quang cảnh ở bên trong đây. Nếu như mà có nhiều nhà khoa học nghiên cứu về các cái địa hình cũng như là các cái lịch sử hang động ở khu vực Kiên Giang này thì tôi nghĩ rằng sẽ góp phần cho cái ngành du lịch của tỉnh nhà nó sẽ phát triển. Hy vọng rằng thông qua video của tôi khi mà quý vị có ghé thăm ở khu vực Kiên Lương, Kiên Giang hoặc là về Hà Tiên thì hãy ghé thăm những hang động này. Có nhiều hang động chứ không phải riêng gì hang cá sấu nữa quý vị. Ở bên dưới rất sâu, nước trong, nhìn thấy cá nó lội bên dưới nhưng mà mình không xuống được. Ở đây thì không nhảy qua bờ bên kia được quý vị, rộng quá. Đúng là những hang động kỳ bí quý vị, nhìn rất đẹp. Ở trên vẫn có dơi nó sinh sống đó ha. Bước vào trong đây nếu mà không có đèn thì rất dễ bị lạc. Bị lạc thì không đúng lắm, có thể là quý vị theo các cái lối ánh sáng để chui ra cũng được. Bởi vì nó có nhiều cái ngách nó thông ra bên ngoài. Giống như là mực nước biển, mực nước ngầm nó đã ăn nát cái trong lòng núi này luôn rồi, tạo quá nhiều hang động. Đó, nhìn từ xa quý vị thấy là cái điểm thoát ra rồi đó. Chỉ có điều là trần hang nó thấp. Mình cảm giác giống như đây là một cái hang của một con thù luồng khổng lồ, một loài rắn khổng lồ nó từng trú ngụ trong đây, chứ không chỉ riêng gì cá sấu đâu quý vị. Nhiều vùng địa phương người ta hình tượng quá con cá sấu ngày xưa có thể là con thù luồng, nhưng mà ở trong miền Tây Nam Bộ này, các ông già xưa họ gọi theo tiếng Hán là cái loài ngạc ngư. Nếu mà cá sấu màu đen là ô ngạc ngư, mà cá sấu màu đỏ là xích ngạc ngư. Trong các cái tiểu thuyết của nhà văn Sơn Nam khi tìm hiểu về đất và người ở Nam Bộ này thì ông có từng kể về một loài cá sấu tinh. Thì con cá sấu mà chúa đó quý vị, thì buổi tối đó ở giữa trán nó có một cái đốm lân tinh màu đỏ, người ta gọi đó là cá sấu chúa. Và chắc chắn cái vùng đất này ngày xưa đó là nơi trú ngụ của loài cá sấu biển đó quý vị. Chẳng qua là ngày nay thì con người đó khai phá xâm lấn rồi, cho nên loài cá sấu ở đây không còn nữa thôi. Chứ thật ra thì cái tên gọi và cái truyền thuyết dân gian mà ông bà ta để lại nó đều có một cái căn cứ hết. Và cái vùng đất Kiên Giang này lại gắn liền với những ngày tháng rong ruổi của vua Gia Long, trong những ngày tháng mà ông chạy nạn ở đây để khôi phục lại cái cơ đồ đó. Liên quan đến cá sấu thì trong một lần ông dông thuyền cùng với đoàn người của ông ở sông Mông Đốc để
chạy ra đảo Phú Quốc để trốn tránh quan quân nhà Tây Sơn, thì trên sông Ông Đốc đã có một bầy cá sấu nổi lên và nó chặn đường của các cái chiếc thuyền của ông. Thì ông đứng trước mũi thuyền và khấn vái, và cứ liên tục 3 lần như vậy, cá sấu ngụp xuống rồi lại trồi lên chặn cái đoàn thuyền. Và ông thấy đây là một cái điềm mà giống như là báo trước cho mình cái chuyện chẳng lành, cho nên là ông quyết định dừng đoàn thuyền lại và cho thám tử đi thám thính, và biết được rằng nếu như ngày đó mà đoàn thuyền của ông bước ra là chắc chắn sẽ bị rơi vào ổ phục kích của quân Tây Sơn. Cho nên sau này khi mà lên ngôi hoàng đế đó, ông đã phong cho loài cá sấu với một cái tên như rất là đẹp quý vị, đó là Tân Ngạc Ngư Long. Khi mà quay trở ra đó thì ở đây có nhiều cái ngách hang và có nhiều cái lối thông ra. Tôi sẽ đi qua một cái ngách hang khác để khám phá thêm cho quý vị cùng xem. Quý vị để ý trên thành của cái núi Đá Vôi này đó là do cái nước nó ngấm trải qua hàng triệu năm, cho nên là đá vôi nó đã chuyển sang một cái sắc là xanh đen, và nó xen lẫn những cái vân trắng, cho nên là rất đẹp, nhìn rất là huyền ảo. Giống như lần trước khi mà khám phá núi Mo So thì ở bên trong lòng hang động nó vẫn còn có nhiều cái đá thạch anh, và tôi tin chắc rằng ở cái vùng nào mà có đá thạch anh nó hình thành thì chắc chắn nó sẽ có thêm các cái loại đá quý khác, và chẳng qua là ngày nay thì chúng ta chưa có khám phá ra thôi. Và tại đây tôi phát hiện thêm nhiều cái vỏ ốc hoặc là vỏ con hào biển ngày xưa đó quý vị. Và đây chắc chắn nó đã bị hóa thạch rồi, nhìn nó trơn bóng và nó cứng giống như là đá, không giống như là cái vỏ của con hào bình thường ngày nay chúng ta hay thấy. Ở đây là nó đã biến thành đá rồi, một dạng hóa thạch đó. Và để trải qua cái hóa thạch thì nó phải mất hàng triệu năm đó quý vị. Nó trầm mình dưới nước biển, nó trải qua một cái điều kiện khí hậu hoặc là một cái điều kiện mà hợp lý, nó mới tạo thành cái hóa thạch như thế này. Cho nên là trong những cái khối núi đá vôi như thế này, trong các hang động, tin chắc rằng ngoài những cái vỏ sò, vỏ ốc hoặc là con hào biển thì có thể là có nhiều cái loài sinh vật biển cũng bị hóa thạch mà ngày nay chúng ta chưa có tìm kiếm hết thôi. Cái vỏ con hào nó trơn bóng và nó cứng thành đá quý vị, mình nhìn nó xuyên thấu được đó. Nếu mà rọi ánh đèn vào trong cái thành của vỏ con hào, mình sẽ thấy rõ được cái sự hóa đá của loài sinh vật này. Vị trí này thì tương đối cao, khoảng là 3 mét ăn lên đó. Dấu tích của hóa thạch theo quý vị. Cho nên là vừa là một cái hang động khám phá, vừa là một cái di chỉ khảo cổ. Hy vọng rằng đây là những cái tư liệu quý để chúng ta có thể lưu giữ trên dòng thời gian. Sau này thì nhiều người khi mà tìm hiểu núi hang động thì có thể tìm đến các cái vị trí này để nghiên cứu sâu hơn. Các cái vỏ hào đá này nó đã quyện chặt vào trong cái khối đá vôi này luôn rồi. Giống như ở đây quý vị thấy nó có một đám hào nó bao cứng luôn, và nhìn nó bóng mượt, nó không giống như là những cái con hào bình thường mà chúng ta hay ăn hàng ngày. Không to lắm, nó nhỏ thôi, cỡ ngón tay cái hơn một chút xíu thôi quý vị. Như vậy là có rất là nhiều cái ngóc ngách trong cái lòng hang động này, và bên dưới lại có hệ thống sông ngầm, và chắc chắn rằng ở tầng dưới cũng có thêm các cái hệ thống hang động. Chẳng qua là chúng ta không có đủ cái điều kiện hoặc trang thiết bị để khám phá bên dưới dòng sông ngầm này thôi. Chứ thật sự tôi nghĩ ở bên dưới khối đá vôi này nó lại là một thế giới riêng nữa. Đó, quý vị thấy cái đường nứt của cái tảng đá vôi này đi ăn sâu bên dưới cái đầm nước ở bên dưới. Đó, bước ra ngoài đây thì chúng ta thấy được cái đường tỉnh lộ 11 quý vị. Hy vọng rằng trong tương lai đó, thì cái ngành nghề du lịch của cái vùng Kiên Lương Kiên Giang này sẽ phát triển. Khi mà tham quan bên ngoài tôi thấy rằng phía sau lưng của hang cá sấu này cũng có một cái công trình khai thác đá, nhưng mà nghe nói rằng là công trình cũng đã dừng lại rồi, bởi vì các cái khu vực núi đá vôi ở Hà Tiên cũng như là núi đá vôi ở Kiên Lương này đã được đưa vào cái bảo tồn. Thiên nhiên nó tạo qua hàng triệu năm mới hình thành được những cái kỳ quan như thế này.
chúng ta thế hệ ngày nay cần phải giữ gìn để trở thành một cái điểm phát triển về du lịch, vừa phát triển kinh tế địa phương, vừa giữ gìn được cảnh quan, vừa giúp cho các thiên nhiên nó bảo tồn được. Đây là điều đáng quý. Chứ nếu mà chúng ta khai thác đá chỉ để làm xi măng hoặc làm đá cho các cái công trình thì nó quá tiếc quý vị. Và như vậy, ngày hôm nay tôi cùng với tất cả quý vị đã tham quan được hang cá sấu ở Kiên Lương, Kiên Giang quý vị. Đến đây thì xin phép được tạm dừng video này. Hẹn gặp lại quý vị ở một câu chuyện tiếp theo. Xin cảm ơn rất nhiều.